Nếu bạn nghĩ couple girl love quyền lực nhất là cặp có fandom đông nhất, Uni xin phép nói một câu hơi đau ví, chưa chắc. Vì trong thế giới girl love Thái Lan bây giờ, độ quyền lực không chỉ nằm ở việc hashtag leo top hay fan meeting kính ghế. Câu hỏi thật sự là ai có thể biến một ánh mắt, một tấm ảnh ở Fashion Week hay một khoảnh khắc đứng cạnh nhau thành giá trị thương mại đủ lớn để thương hiệu quốc tế phải mở ví. Và trước khi hỏi chị em lao vào comment kiểu nhà tôi là số 1, thì Uni nói rõ luật chơi nha, thu nhập thật, cách xe thật, tài sản thật của các nữ diễn viên phần lớn không được công khai. Cho nên video này không chơi trò lấy một trang network vô danh rồi phán người ta có 10 triệu đô. Tôi sẽ xếp dựa trên những thứ kiểm chứng được, giá trị truyền thông như EMV và MIV, hợp đồng đại sứ, độ phủ thương hiệu, quy mô dự án, sức kéo fandom và khả năng bán couple ra thị trường quốc tế. Nói dễ hiểu hơn, đây là bảng xếp hạng ai đang tạo ra cỗ máy kiếm tiền mạnh nhất, chứ không phải tôi lén ngồi cạnh kế toán của họ. Ví Uni còn chẳng quản lý nổi, sao quản lý nổi ví người ta. Ok, số 5, Faye Atom. Đây là cặp mới nhất trong nhóm hôm nay, nhưng cũng là cặp khiến Uni phải thêm một dấu sao rất to vào bảng xếp hạng. Lý do nằm ở Faye. Nếu chỉ xét sức hút thương mại cá nhân, Faye không hề đứng ở cửa dưới. Financial Times từng dẫn dữ liệu Low Time Metrics cho thấy nội dung của Faye quanh show Matt Madra tại Milan Fashion Week mùa thu đông năm 2026 tạo ra khoảng 22,2 triệu đô truyền thông, MIV 22,2 triệu đô giá trị truyền thông. Không phải tiền chuyển thẳng vào tài khoản Faye, nhưng là cách ngành thời trang đo xem một gương mặt có thể tạo ra độ phủ lớn đến mức nào. MIV hay EMV không phải Faye kiếm được từng đó tiền, nó giống như bảng điểm sức mạnh ảnh hưởng của thương hiệu, biết một gương mặt tạo ra bao nhiêu độ phủ. Và khi một nữ diễn viên girl love được đo bằng cùng thước với các celeb toàn cầu, câu chuyện lại vượt xa phạm vi fandom rồi. Sau Blank, Faye từng có giai đoạn chuyển hướng lớn trong sự nghiệp và đến 2026, Faye Atom trở thành pairing mới nhất qua Broken Up Love. Chưa kịp cho fandom học thuộc hết tên couple, hai người đã đi fan meeting ở nhiều thị trường như Việt Nam, Philippines và Mỹ Latin. Đây là dấu hiệu rất đáng chú ý vì một couple mới thường cần thời gian để fandom hình thành thói quen chi tiền. Faye Atom thì giống kiểu vừa mở cửa hàng đã có khách đứng ngoài hỏi có ship quốc tế không chị. Nhưng tại sao Uni chỉ xếp số 5? Vì Atom vẫn còn đang ở giai đoạn tăng tốc, còn dữ liệu thương mại của cặp với tư cách một package chưa dày bằng 4 cái tên phía trên. Nói cách khác, Faye là động cơ rất mạnh, Atom đang lên rất nhanh, nhưng chiếc xe couple này mới chạy được một đoạn mà chúng ta đã xếp độ quyền lực hiện tại, không phải dự đoán ai sẽ đáng sợ nhất năm sau. Kết luận, tốc độ tăng trưởng nhanh, một nửa couple đã có sức nặng luxury cực lớn, fan meeting mở quốc tế rất sớm, nhưng nhược điểm duy nhất là cặp còn mới, đến mức bảng Excel của Uni chưa kịp có đủ cột. Chờ thêm một mùa thôi, thứ hạng có thể thay đổi rất dữ. Số 4, Namtan Film. Nếu Faye Atom là startup tăng trưởng nóng, Namtan Film là kiểu doanh nghiệp bắt đầu được các ngành ngoài giải trí nhìn thấy giá trị thật. Cái đáng nói nhất không phải là một nhãn mỹ phẩm, một chai nước hoa mà là bất động sản. Năm 2026, Subalai, một trong những doanh nghiệp bất động sản lớn của Thái Lan, đưa Namtan và Film vào chiến dịch Wonderful Living với danh xưng rất thẳng Subalai Couple. Uni nghe tới đây là biết thuyền này không chỉ cập bến, thuyền này còn có sổ hồng luôn rồi. Cái hay là Subalai xem girl love đủ mạnh để đưa vào chiến dịch condo trên toàn quốc, tức là fandom đã nhìn như một lực lượng tiêu dùng thật, không còn chỉ là họ zoom slow motion sau ánh mắt lúc 2 giờ sáng. Riêng từng người cũng đang mở rộng cực nhanh. Namtan xuất hiện cùng Brother ở các sự kiện quốc tế, tham dự Brother Most New York, rồi đến giữa 2026 trở thành Brand Ambassador của Thái Lan Fit Vlog Thái Lan. Phim thì được Giorgio Armani Beauty đưa vào nhóm đại sứ nước hoa tại Thái Lan, một người thời trang, một người beauty, rồi cả hai cùng đứng chung trong chiến dịch bất động sản. Về cơ bản, tem này đang chơi trò phủ ngành, từ quần áo, nước hoa đến nhà ở, chỉ thiếu ngân hàng gọi hai chị quảng cáo khoản vay mua nhà nữa là đủ combo trưởng thành. Pluto mở cửa fandom rất tốt, rồi Guru giữ Namtan trong vùng chú ý nóng với một thương hiệu, một couple có nội dung mới liên tục luôn dễ chuyển thành một chiến dịch hơn một cái tên chỉ bùng nổ lên đúng một mùa. Nhưng Namtan Film vẫn có một điểm khiến họ chưa thể vượt qua các nhóm trên. Sức mạnh hiện tại lại rất rõ ở Thái Lan và châu Á, nhưng dấu ấn luxury toàn cầu theo dạng một lần xuất hiện tạo hàng chục triệu đô giá trị truyền thông, chưa mạnh bằng Liên Ôm hay Frank Becky. Họ đang leo rất nhanh, chỉ là chưa đứng ở tầng penthouse mà thôi. Mà với tốc độ này, thang máy có vẻ không dừng nhiều tầng. Kết luận, thương hiệu đa ngành, couple được dùng trực tiếp trong một chiến dịch bất động sản lớn, dự án girl love vẫn nóng. Nhược điểm là độ thống trị ở sân chơi luxury toàn cầu chưa đủ để uni cho cả hai vượt bà chị phía trên. Cay không cay thì vẫn phải nhìn số liệu nha. Số 3, Milk Club. Milk Club là một trường hợp Uni rất thích vì họ chứng minh rằng quyền lực không nhất thiết phải đến từ bùng nổ sau một đêm rồi cả internet cháy nhà. Có những couple xây sức mạnh bằng độ bền, và độ bền đó bắt đầu từ lúc Inpa còn là một tuyến phụ khiến fan phải tự mình mang kính lúp đi nhặt cẩu lương, rồi sau Bad Buddy, rồi Magic of Zero 23,5, To So và đến Guru. Milk với Love đã có một thứ cực đắt trong ngành nàng, lịch sử pairing. Fan không cần được dạy lại cách đẩy thuyền từ đầu, hai người xuất hiện cạnh nhau là fandom tự biết phải làm gì. Kiểu như mở app ngân hàng lên thấy thông báo fan meeting, tay đã tự động bấm chuyển khoản trước khi não kịp hỏi tháng này ăn gì. Năm 2026, Milk Bansa được Saint Laurent bổ nhiệm làm Brand Ambassador, trở thành nữ đại sứ Thái Lan đầu tiên của nhà mốt theo các nguồn thời trang khu vực. Trước đó, mùa Spring Summer 2026, Vogue Business dẫn dữ liệu
Leffery cho thấy Mills là gương mặt do EMV cao nhất cho Lowen tại show đó, khoảng 3,4 triệu đô. Con số này nhỏ hơn những quả bom 20 triệu mà chúng ta vừa nghe, nhưng nó cho thấy Mills đã bước qua ranh giới diễn viên girl love sang một gương mặt thời trang. Có dữ liệu thương mại đủ đỏ để Luxury House chú ý. Love cũng không đứng yên, cô có các chiến dịch beauty khắp khu vực và hình ảnh thời trang ngày càng mạnh, trong khi bản thân cô còn có nền tảng kinh doanh riêng ở mảng mỹ phẩm. Điểm mạnh của Mills Love là hai người không cần phải giống nhau. Mills kéo luxury và fashion rất tốt, Love có vẻ gần gũi, commercial friendly, hợp beauty và lifestyle, đứng riêng có đường kiếm tiền riêng, đứng cạnh lại kích hoạt fandom cũ. Đây mới gọi là phần ngon. Cho nên gọi đây là mô hình hai ví một thuyền, mỗi người tự có sức thương mại, nhưng pairing vẫn là tài sản chung cực mạnh. Nhiều couple chỉ nổi khi đi cùng nhau, tách ra là lực giảm rõ. Mills Love thì đi theo hướng ngược lại, hoạt động cá nhân mạnh, thương hiệu couple càng không bị phụ thuộc vào một dự án duy nhất. Cái khó mua bằng tiền là độ tin cậy dài hạn của fandom. Mills Love đi qua nhiều dự án nên thương hiệu không phải xây dựng gì mà couple từ số 0. Fan đã có ký ức chung và quan trọng hơn đã có thói quen đu. Kết luận bền, dễ thương mại hóa, mỗi người có đường phát triển riêng. Mills đã bước hẳn vào luxury, nhược điểm là mức độ tạo media value toàn cầu vẫn chưa khủng bằng hai cặp đầu bảng. Nhưng nếu có giải couple càng nuôi càng lời, Mills Love rất đáng được đề cử. Số 2, Fran Becky. Tới đây thì hội chị em bắt đầu căng rồi đúng không? Vì nếu nói về couple girl love Thái mở đường cho mô hình fandom toàn cầu, Fran Becky gần như không thể bỏ qua. Gap the Series không chỉ tạo một cặp đôi nổi tiếng, nó chứng minh girl love Thái có thể bán ra quốc tế, tổ chức fan meeting nhiều nước và biến diễn viên thành gương mặt thời trang toàn cầu. Trước đó girl love còn bị xem là ngách sau Gap the Series. Nhiều người phải hỏi lại, ủa ngách này có tiền dữ vậy sao? Nhưng điều khiến Fran Becky rồi đứng top hiện tại là cả hai đã phát triển vượt khỏi cái mác couple mà vẫn giữ được giá trị của pairing. Fran hiện tại là Brand Ambassador của Valentino. Website chính thức của Valentino xác nhận vai trò này. Và năm 2025, Fran còn trở thành nữ diễn viên Thái đầu tiên xuất hiện tại Met Gala lên Matrix. Ước tính sự xuất hiện đó tạo khoảng 19,5 triệu đô MIV. Còn tại Paris Fashion Week thu đông 2025, Vogue Business dẫn Lefty cho biết Fran đóng góp khoảng 14,5 triệu đô EMV cho Valentino. Becky thì đi theo một lane khác nhưng cũng không kém phần sang. Chanel gọi Becky là House Ambassador trên chính trang website của hãng. Ở cùng mùa Paris Fashion Week thu đông 2025, Becky tạo khoảng 9,4 triệu đô EMV cho Chanel theo Vogue Business. Sau đó cô tiếp tục mở rộng hoạt động quốc tế, bước vào các dự án riêng, âm nhạc, thời trang và hệ thống đại diện mới. Để ý nha, Fran ở Valentino, Becky ở Chanel, tách ra mỗi người vẫn có spotlight riêng, ghép lại fandom lại kích hoạt mạnh hơn. Đây là kiểu quyền lực chỉ xuất hiện khi tên couple đã trở thành một thương hiệu. Năm 2026, Free Becky vẫn có dự án chung như The Air thuộc 4 Element. Con thuyền này không sống nhờ ký ức Gap the Series, fandom vẫn có nội dung mới để quay lại. Nếu cộng riêng số EMV tại Paris Fashion Week thu đông năm 2025, Fran and Becky đã tạo khoảng 23,9 triệu đô cho hai nhà mốt họ tham dự. Nhưng Juni nhắc lại một lần nữa, đây không phải thu nhập, đừng lát nữa cắt clip Juni rồi ghi Free Becky bỏ túi 24 triệu đô nha. Juni xin đó là giá trị truyền thống ước tính mà sự hiện diện của họ tạo ra. Thế tại sao Free Becky vẫn chỉ đứng số 2? Vì có một cặp khác đang là một chuyện rất khó chịu với mọi bảng xếp hạng. Hai người cùng xuất hiện cho cùng một luxury house, cùng tạo ra con số cực lớn, rồi cùng đứng đầu thế giới trong cùng một mùa Fashion Week. Đúng rồi, Linh Om, số 1 Linh Om. Nếu bảng xếp hạng này là một bộ phim, đây là đoạn fandom bắt đầu cắn khóe môi, còn bộ phận marketing thì mở Excel. Linh Linh Kong và On Conafat có tốc độ tăng trưởng thương mại thuộc dạng rất khó bình tĩnh kể lại. Từ The Secret of Us, couple này không chỉ xây fandom nhanh mà còn chuyển fandom thành một thế giới thời trang đo được bằng tiền truyền thông. Paris Fashion Week thu đông năm 2025 là dấu mốc đầu tiên. Theo Vogue Business và dữ liệu từ Lefty, Om tạo khoảng 18,3 triệu đô EMV cho Dior, Linh Linh khoảng 17,1 triệu. Hai người đứng ngay sau Minh Yu trong nhóm influencer tạo giá trị truyền thông cao nhất mùa đó. Chỉ riêng hai người cộng lại đã hơn 35 triệu đô EMV. Nghe xong chưa? Chưa hết đâu nha. Đến Paris Fashion Week Spring Summer 2026, Vogue Thái Lan dẫn Lefty công bố Om đứng số 1 toàn bảng với khoảng 23,5 triệu đô EMV. Linh Linh đứng số 2 với khoảng 21,5 triệu. V của BTS, Felix và Jisoo đứng phía sau trong danh sách mà Vogue Thái Lan đăng lại. Juni biết fan hay nói mẹ em cân cả thế giới cho vui, nhưng tới đây thì chốc hơi khó đùa vì bảng số thật nhìn cũng hơi giống vậy. Sau đó Dior chính thức bổ nhiệm cả Linh Linh và Om làm Brand Ambassador vào tháng 11 năm 2025. Đây là chi tiết khiến họ vượt Finn Becky trong bảng xếp hạng quyền lực thương mại couple của Juni. Finn và Becky cực mạnh, nhưng phần lớn luxury power hiện tại được phân bố theo hai thương hiệu và hai con đường cá nhân. Linh Om thì có một lợi thế khác, hai người cùng là đại sứ của Dior, cùng xuất hiện trong một hệ sinh thái thương hiệu, cùng kích hoạt một fandom, và dữ liệu cho thấy cả hai đều có thể tạo media value ở mức hàng chục triệu đô. Với nhãn hàng, đây là combo rất hiếm, hai gương mặt, một fandom và một câu chuyện đã được fan tử viết tiếp mỗi ngày. Hội chị em gọi là cẩu lương, marketing gọi là conversion, Juni gọi là cuối tháng tài khoản thở oxy. Và điểm đáng sợ hơn là Linh Om chưa có lịch sử dài bằng Finn Becky hay Mills Love, nghĩa là cặp này đang tạo mức giá trị thương mại rất lớn khi thương hiệu couple vẫn còn trẻ. Nếu giữ được độ nóng qua thêm vài dự án, khả năng mở rộng sang beauty, jewelry, global campaign và fan event quốc tế còn rất nhiều. Nhưng nhắc
lại cho chắc, EMV lớn không đồng nghĩa tiền mặt chảy thẳng vào túi diễn viên, hợp đồng cắt xê và phần chia doanh thu đều không được công khai đầy đủ, cho nên nói Linh Om chắc chắn có thu nhập cá nhân cao nhất là quá tay. Nhưng nếu đổi câu hỏi thành couple girl love nào hiện có bằng chứng công khai mạnh nhất về khả năng tạo giá trị thương mại cho thương hiệu, Juni chọn Linh Om, còn Finn Becky là đối thủ đáng sợ nhất vì họ có thứ Linh Om chưa thể mua ngay được: lịch sử. Độ nhận diện toàn cầu kéo dài nhiều năm, hệ sinh thái cá nhân đã trưởng thành và vai trò tiên phong khiến tên couple gần như trở thành một thương hiệu riêng. Nói vui thì Linh Om đang thắng bằng tăng trưởng, Finn Becky đang giữ cổ phiếu blue chip, Mill Love là mã bền, ít làm người ta mất ngủ nhưng giữ lâu thấy khỏe. Nam Tan Phim đang mở rộng thị trường, Visa Atom thì giống mã vừa IPO mà đã có cá mập đứng phía sau, còn Juni là người đứng ngoài phân tích vì tài khoản không đủ tiền mua vé fan meeting của cả năm cặp, rất chuyên nghiệp. Và đây mới là cú twist cuối. Có lẽ câu ai kiếm nhiều tiền nhất chưa còn là câu thú vị nhất. Club Thái đã tới giai đoạn luxury, mỹ phẩm, bất động sản và nhà tổ chức quốc tế cùng nhìn fandom như một hệ sinh thái kinh tế thật. Fan tạo trend, mua sản phẩm, bay đi fan meeting và biến pairing thành tài sản thương mại đo được. 3 năm trước, người ta hỏi Girl Love có đủ lớn để sống lâu không? Bây giờ câu hỏi đã thành, luxury house tiếp theo sẽ giành couple nào trước? Nếu phải chốt một cái tên hôm nay, Linh Om đang là couple có sức mạnh thương mại đo được đáng gờm nhất. Nhưng khoảng cách với Finn Becky không phải kiểu một người thắng, một người thua. Nó giống hai mô hình quyền lực khác nhau. Một bên đang tăng tốc cực mạnh bằng dữ liệu fashion toàn cầu, một bên đã xây được cả đế chế nhận diện kéo dài qua nhiều năm. Còn hồi chị em đang đu cặp nào thì comment xuống dưới nha. Nhưng nhớ khai thật luôn, tháng này bạn đã đóng thuế fandom bao nhiêu rồi? Juni hỏi để nghiên cứu kinh tế thôi, hoàn toàn không phải để thấy mình nghèo hơn.